tradition is an often overly used word, and also cakes. You've seen a lot of cakes in episodes of Fine Cuisine, but in this episode of Fine Cuisine, you are going to see how tradition has helped kept a special type of cake, a traditional type of cake, alive. It's actually mothers and daughters through different generations have been preserving this special type of dish. See these mouth-watering street foods? From healthy steamed buns to mouth-watering sinful treats, the best ones are found on the streets of Vietnam. But there's one secret to them. Many are the result of a long-standing family tradition. If you happen to be in Hanoi during the winter, there's actually a dish that Hanoians love to eat. It's called bánh rán lúc lắc. And today I will visit a store that makes this dish. I will find out what store makes this dish because not only do I want to know how to make it, I also want to know where the name came from. Because from what I heard, there's actually a special story to the name of this dish. So I'm very curious to find this out. This is Gia Trịnh, a family business, the home of a shaker dessert. As you can see, the children are getting a kick out of the dessert ball. And it's popular with the older ones too. These are shaker handmade rice balls covered with sesame seeds. Tôi thấy cái món bánh ở đây nó đặc biệt khác hẳn so với những nơi khác là bởi vì cái vỏ bánh nó rất là giòn và tức là mỗi khi mà người thợ họ đưa máy bánh mới ra thì thường là sẽ được bán hết ngay, thì mình sẽ không lo quá về cái vấn đề là bánh để lâu và nó mất ngon. Nghe qua lời giới thiệu của bạn bè rồi là đặc biệt là của bạn gái bảo là bánh ở đây kiểu rất là ngon, mà đặc biệt là có món bánh rán là vừa thơm và giòn mà vương ở ngoài thì cũng rất là thơm đấy. Thế nên là hôm nay thì gọi là tôi cất công lên đây để mua bánh rán về cho bố mẹ với cả nhà luôn. I'm now on a mission to discover what makes the round rice balls so special. Oh, wow, I can already smell the smell of all, the bánh rán lúc lắc or the cake. I now know that I'm in the right place because look at all of these beautiful, beautiful round bánh rán lúc lắc with me. Chị ơi, bây giờ chúng ta bắt đầu vào cửa hàng đi ạ. Vâng. Well, I've actually found the place that makes bánh rán lúc lắc. And actually, I'm here with the owner of this place, the person who founded the shop. Her name is Mrs. Vịnh, and she's actually 93 years old. Bà ơi, thế bà có thể giải thích cho con vì sao bánh này lại gọi là bánh rán lúc lắc được không ạ? Nhân với vỏ bánh nó không dính nhau. Người ta lắc nó kêu người ta gọi là lúc lắc, nhưng mà thực cái đấy là cái câu nói đùa mà để người ta tán thưởng cái bánh cái nhân nó không dính vào bánh và cái độ nở của nó tốt. Việc làm bánh lúc lắc này thì làm thế nào để cho nhân của bánh nó không dính vào vỏ của bánh ạ? Thì nó là cách pha bột. Pha bột làm thế nào nở mà lại không phì. Vỏ càng mỏng thì bánh nở càng to thì vỏ càng mỏng. Và nó không phì nhân ra. Chứ nếu mà cái công thức của anh mà làm không đúng, mà rán nó phì nhân ra thì không thể nào ăn được và không thể nào bán được. I just learned from Mrs. Vịnh that actually the reason why this is called bánh rán lúc lắc is it's actually not called bánh rán lúc lắc initially. It's called bánh long nhân, which means that the inside, the interior of the cake is actually separated from the skin, from the exterior. And actually, if you open the cake, you'll actually see a ball inside. And it's like, a bell, because the ball will basically move around when you shake it like this. Tôi lên trong đây làm cái bánh rán này là hoàn toàn làm thủ công, không có máy móc gì cả. Mời tôi lên. Cảm ơn ba. Đây là của Hà, là
con dâu tôi Vâng. là cái Dạ, người tốt. thừa kế để làm cái bánh này. Nghỉ hưu thì về thì tiếp quản cái kiểu này của mẹ chồng. Thế là cũng được học nhiều cái loại bánh. Nhất là trong đấy có cái bánh tráng này. Thì hoàn toàn là nó là ngày xưa thì các cụ cũng mới làm bánh rán, và bây giờ thì mình cũng muốn là khôi phục những cái loại bánh mà ngày xưa dân mình rất là hay ăn và cũng là thích. One of the very important things about the making process of bánh rán lúc lắc is actually the dough. What's important about the dough is that it's mostly made from rice, sweet rice or glutinous rice flour, but the proportion of flour and water and some other additives that maybe some other types of flour, I actually don't know because the other types of additives is actually a secret. But the dough needs to be soft. It also needs to be not too sticky. As you can see, it doesn't stick to my fingers, and at the same time, it's sticky enough so that the sesame seeds can stick to the dough. And the inside, the thing that is actually is the ball, the luk luk portion of the cake, is actually this. It's made from mung beans as well as coconut, all ground together into a very, very smooth paste and, balled together into like this type of ball. This is a mother and daughter-in-law pair. They've taught each other the recipe and popularized the snack. Let's see if I can master the art of making these rice ball snacks. Ba ơi, thế con về này nó tròn chưa bà? Tròn rồi đấy cô ạ. Vâng. The last part is frying the balls in a hot oil pan kept at a constant temperature. Trong lúc rán ấy thì chúng ta cần phải để ý những cái gì hả cô? Khi mà rán quan trọng nhất là cái Nhiệt độ. cái nhiệt độ của dầu. Thế cái dầu này mà nó mà lửa nó nhỏ ấy, Vâng. thì Nó sẽ bánh nó chín sẽ đều đúng không ạ? Không, lửa nhỏ quá thì lại bánh nó bị nở to quá, thì nó cũng sẽ khỏi cái nhân ra. Khỏi nữa. Thế còn nếu mà lửa nó to quá ấy, thì nó lại cháy. Vâng. So during the frying process, it's so important to, keep the cakes in a circular motion, because actually the circular motion is the factor that creates, the perfect round shape for the cake. And also, the circular motion will help submerge all the cakes together underneath the oil, so that they all get cooked and that they all, grow, expand evenly. Bây giờ chúng ta vớt được chưa ạ? Vâng. All right, it's cooked and fried and brown and beautiful, and now I want to try a piece because it's fresh out of the oven. As Mrs. Ha told me, this is the best when it's just fresh out of the pan or the oven. The ball is intact and completely separated from the dough. Wow, it's amazing. I think it's amazing because the skin is crunchy and at the same time it's soft on the inside. It seems that these little ones are shaking up some fun with these shaker desserts.
Well, Mrs. Ha's shop, there's not just bánh rán lúc lắc. There's also many other types of cakes that's, mostly forgotten, or, people in Hanoi do not know how to make anymore. But at her shop, there's all types of cakes, as you can see here, and all of these colors that you see are actually natural colors. For example, this is made from guk. The red color is made from guk, and then the green color is made from a type of leaf called, in Vietnamese, we call it mảnh cậu. And one of the special things about these type of traditional Vietnamese cakes is that, it's a balance. So for example, you eat the red one with the green one. So it's always eaten in pairs. Ms. Ha will now take me to visit her birth parents. We will offer them some olden treats. These traditional cakes are again part of a family tradition. The father was a poet. The mother sewed, cooked, and took care of the kids. Ms. Ha learned cake recipes from her mother. Their family has lived in Hanoi for generations. Sở dĩ là nhà làm những cái bánh này là có từ ngày xưa. Vì mẹ tôi là ở Bút và con gái khéo lắm. Cho nên là học được những cái bánh này và truyền lại cho tôi từ lúc năm tôi có 14 tuổi rồi. Là tôi vừa đi học và tôi vẫn phải học làm bánh. Các thứ bánh về bánh cổ truyền này. Thấy mẹ làm hay ai thì là nó học. Từ nó học rồi. Nó thích. I've actually realized, the rich tradition of this dish. It's the relationship and the connection between mother and daughters, and also, the establishment of the female ethics that is, making this dish so successful. And I think, I would be so excited to learn how to make it. I'll now head off to make traditional cakes in the countryside of Hưng Yên. This is where Ms. Ha's parents have decided to spend their retirement days, and the place of fresh ingredients. Đây là nhà của mình đúng không cô? Cháu cảm ơn cô. Con chào ông bà. Vâng. Guess what this is? It's a guk fruit. Can you guess what it looks like on the inside? The fruit is rich in lipotines and beta-carotenes and has been an inevitable part of the Vietnamese cuisine. It's also an ingredient in the traditional cake that we will make. There is another ingredient that we need for the traditional cakes. It's the snake saba grass. Cô ơi cô, thế thường là cái lá mảnh cọng là nó mọc ở đâu ạ? Thường cái lá mảnh cọng này thì nó mọc ở bờ rào. Con đã nhìn thấy chưa? Đấy, lá mảnh cọng đấy. Cô có biết vì sao nó lại gọi là mảnh cọng không? Cô cũng chẳng biết nữa, nhưng mà chỉ biết rằng dân gian ngày xưa các cụ vẫn thường hay lấy cái lá này để nấu canh. Vâng. Cái lá này thì là có cái điều gì đặc biệt không ạ? Nó còn làm được cả bánh nữa, bởi vì nó có cái tính hàn, tức là nó rất là mát. Thế mà đặc biệt là cái mùa xuân ấy, thì cái lá này rất là tốt. Thế mà họ hái ra để làm bánh thì nó thơm. Bây giờ con thử xay thử xem. This was how people actually ground the rice in the past. People actually use machines nowadays, but I like it the traditional way.
let's start the traditional cake making process. All right, so the grinding process isn't as simple as it looks. You know, Mrs. Hack only uses one hand, but I probably need to use two hands because the rice is really sticky. And it's actually one of the most important things about this process is that it's gonna make our cake, you know, more chewy and smoother. And that's why we need to do it this way. So it's a very, very complicated process, and it requires a lot of physical strength too. Đấy, ngày xưa là con gà phụ nữ khổ thế, nhất là ở của thằng bút với thằng bồ với thằng bạc ấy là khổ lắm. Ui giời, bánh trái mứt mơ. These are banana leaves. They will be used to wrap the cakes for the steaming process. Với các cụ ngày xưa ấy, thì ăn thì rất là tinh tế. Các cụ là thưởng thức cả không những là màu sắc đâu, màu sắc rồi là hương vị. Thế thì đã có màu đỏ rồi thì các cụ lại nghĩ ra phải là màu xanh. Thì là cái bánh mảnh cộng, cái lá mảnh cộng nó rất là xanh và nó đẹp thì và nó lại mát nữa. Có cho con ngửi qua một chút được không ạ? Thế cái lá này là mình đã luộc và mình đã xay ra rồi đấy. Để cho nó thơm quá. Rất là thơm. Mùi rất giống mùi cốm. Wow, it's you know the raw leaf that when we picked it, like I didn't smell anything, but after the leaf is boiled and you know ground into this mesh right here, you know it smells like pandan, or a little bit like you know the sweet rice, the green rice that Vietnamese people love to eat. Đấy. Thế bây giờ là giữa mỡ và đậu xanh mình đã xào với cả đường rồi. Đấy, mình bây giờ trộn lẫn vào với nhau. Đây là đối với những người là người ăn bình thường. Còn nếu mà những người nào mà ăn chay á, thì là không có thịt, không có mỡ đâu, thì họ cho bằng mứt bí. Mứt bí của mình nhà mình làm đấy, thì cắt thái khẩu ra. Giống như các cái mảnh mỡ bình thường. Như mỡ bình thường, nhưng mà thay bằng mỡ là thay bằng mứt bí. Để mình ăn chay mà. As you can already tell by now, it's a trend to wrap rice dough around a mung bean interior. The colors and taste of these cakes are determined by the ingredients added to the wrapper dough. Bánh cổ truyền này là cái khéo nhất là cái vỏ bên ngoài. Chứ còn cái nhân ở trong thì phần nhiều là bánh nào cũng giống nhau. Nhưng mà cái ngoài là khéo. Thế là nó làm sao ăn mà vừa dai vừa dẻo mà lại vừa giòn. Trong cái dai nó lại có cái giòn cơ. Đấy. Cháu làm to quá, béo bớt đi. Alright, so Grandma just told me that mine is a little bit too big for the normal size of the cake, so I will have to take away some of the flour. So I'm going to pick the place with, you know, where the flour is the thickest, and I'm going to pinch that away, just like that.
đun lửa vừa thôi, trong vòng từ 15 cho đến 20 phút. 15 cho đến 20 phút đúng không? Thì là bánh có thể là được. Hấp không đủ thời gian là sẽ như nào? Cái bánh mà nếu mà hấp quá thời gian ấy thì nó bị chảy bánh, thì nó lại không đẹp. Thế còn nếu mà mình mà hấp mà chưa tới thì bánh lại nó lại chưa chín, và thậm chí nó lại chóng lại gạo. Look at those vibrant au naturel colors. All right, can you see all of these steamed cakes? Well, the cakes that have been steamed actually have much brighter colors than the cakes before the steaming process. So the use of the steaming process is actually not just to cook the rice, but it's also to give these cakes a luscious and very delicious color. So if you look at this, it makes my mouth want to water. Oh my goodness, I really want to eat this. And also, if you guys are artists, would you ever want to create a picture or a painting with these cakes? Because the colors are just so beautiful. Any artists want to try? I would totally do it if I was an artist. Cô ơi, thì bây giờ mang bánh này sẽ đi đâu ạ? Bây giờ mang bánh ra để cho bố mẹ cô thử thưởng thức và kiểm định xem